Máy cắt cầm tay WORKFIXWFAG 950W là thiết bị tiện dụng cho cắt, mài kim loại và vật liệu xây dựng. Công suất 950W kết hợp tốc độ 11.000 vòng trên phút giúp thao tác nhanh, chính xác. Máy sử dụng lõi dây đồng 100% cho độ bền cao, vận hành ổn định. Thiết kế gọn nhẹ, dễ cầm nắm, gen trục M10, dùng đĩa 100mm, phù hợp cho gia đình và thợ cơ bản.